Bạn có từng vào một lệnh không vì tín hiệu kỹ thuật, không vì phân tích logic, mà chỉ vì có cảm giác như vậy? Và kỳ lạ thay, lệnh đó lại đúng. Nhưng cũng có lần bạn nghĩ đó là trực giác, và rồi tài khoản bay màu trong chớp mắt. Trực giác phải chăng là tiếng nói thật từ bên trong, hay chỉ là cái tôi đang gào thét trong vỏ bọc tinh vi? Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nhìn vào biểu đồ mà lắng nghe chính mình. Nơi mà mỗi quyết định giao dịch không đơn thuần là phản xạ, mà là cơ hội để bạn hiểu rõ hơn về chính bản thân mình. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một năng lực đặc biệt, trực giác, và hành trình để lắng nghe, rèn luyện, cũng như sống cùng với nó trong thế giới trading đầy biến động. 1. Trực giác là gì trong bối cảnh trading? Nhiều người nghĩ trực giác là may rủi, là sự bốc đồng, là cảm tính. Nhưng thực ra, trực giác là một dạng hiểu biết sâu sắc, được hình thành từ kinh nghiệm, quan sát và khả năng liên kết các yếu tố mà ý thức chưa kịp phân tích. Trong giao dịch, trực giác không đến từ việc ngẫu nhiên đoán trúng. Nó là sự hiện diện của một nhận thức sâu, nơi bạn cảm nhận thị trường, thay vì chỉ nhìn nó qua biểu đồ. 2. Trực giác không mù mờ, nó rõ ràng đến mức ta không cần lý do để tin vào nó. 3. Tại sao trực giác quan trọng với trader? Thị trường không phải lúc nào cũng tuân theo logic. Có những lúc dữ liệu đầy đủ, mô hình đẹp, tín hiệu chuẩn nhưng lệnh vẫn lộ. Ngược lại, có lúc mọi thứ đều mơ hồ nhưng bạn vào lệnh và đúng. Đó là lúc trực giác phát huy vai trò như một radar tinh tế. Nó giúp bạn ra quyết định nhanh trong môi trường thay đổi liên tục, nhận ra điều bất thường mà logic không nhận thấy, tránh bẫy tâm lý khi quá phụ thuộc vào công thức hay chiến lược. Với những trader lâu năm, trực giác không phải là thứ ngẫu nhiên, mà là thành quả của hàng ngàn giờ tiếp xúc thị trường, thất bại, quan sát và lắng nghe chính mình. Tabull. Trực giác không đến từ sự vội vàng. Một trong những sai lầm lớn nhất là đánh đồng trực giác với phản ứng cảm xúc. Cảm xúc là thứ bốc lên khi ta chưa đủ quan sát. Còn trực giác là kết quả của sự tĩnh lặng. Muốn phát triển trực giác trong trading, bạn không thể sống trong trạng thái luôn gấp gáp, luôn sợ lỡ cơ hội, luôn cần hành động ngay. Ngược lại, bạn cần quan sát không phán xét, chấp nhận không chắc chắn, hiện diện với thị trường, không chỉ với biểu đồ. Sự tỉnh thức chính là nền tảng để trực giác có không gian xuất hiện. 5. Trực giác và logic. Hai cánh tay của một trader trưởng thành. Một trader giỏi không gạt bỏ logic. Họ học cách để trực giác và logic cùng tồn tại. Logic giúp bạn có cấu trúc, có nguyên tắc. Trực giác giúp bạn linh hoạt, thích ứng. Giống như người võ sư, không phải lúc nào cũng cần đòn thế, mà đôi khi chỉ cần một nhịp thở, một chuyển động, một cảm nhận sâu sắc về dòng chảy năng lượng của đối phương là đủ để ra đòn chính xác. Trong trading cũng vậy, một hệ thống tốt là nơi logic dẫn đường và trực giác là người bạn đồng hành, thì quyết định mới đạt đến sự tinh tế và sâu sắc. Câu chuyện thực tế, khi trực giác cứu tôi khỏi một sai lầm lớn. Tôi nhớ có một lần, khi mọi tín hiệu đều hướng đến một lệnh mua, tin tức tốt, vùng hỗ trợ mạnh, tâm lý thị trường tích cực. Nhưng có điều gì đó không ổn. Không phải vì tôi sợ, mà đơn giản là có một cảm giác khó lý giải trong lòng. Tôi không vào lệnh. 1 giờ sau, thị trường bất ngờ đảo chiều mạnh do một tin vĩ mô ngoài dự kiến. Cú rơi gần như xé toạc mọi kế hoạch kỹ thuật. Tôi không biết trước điều gì. Tôi chỉ lắng nghe phần thầm lặng trong mình. Và phần đó đã đúng. Rèn luyện trực giác bằng sự tỉnh thức. Bạn không thể học trực giác theo cách học công thức, nhưng bạn có thể rèn nó, nuôi dưỡng nó bằng thiền định mỗi ngày, giúp bạn tách khỏi tiếng ồn, nhận ra tiếng nói bên trong. Viết nhật ký cảm xúc trading, không chỉ ghi lại điểm vào lệnh, mà còn ghi lại cảm nhận, linh cảm, băn khoăn. Thực hành quan sát không hành động, nhìn thị trường mà không cần vào lệnh. Đơn giản là ở đó. Quan sát nó như một thiền sư. Trực giác lớn dần theo sự yên tĩnh bên trong bạn. Vấn đề là bạn có đủ lặng để nghe. Có một câu nói rất hay, trực giác không bao giờ hét to, nó chỉ thì thầm. Nếu bạn không im lặng, bạn sẽ không nghe thấy. Trong thế giới trading ồn ào này, nơi mọi người hét vào tai bạn rằng bạn phải mua, phải bán, phải chiến thắng, bạn có thể trở nên điếc với chính mình. Cho nên, điều quan trọng nhất không phải là tìm tín hiệu mới,
mà là tìm lại không gian bên trong để trực giác được lên tiếng. Trực giác, kinh nghiệm sâu sắc hay hiểu biết vượt ngoài lý trí. 1. Trực giác có phải là kinh nghiệm nén lại? Nhiều nhà giao dịch dày dạn cho rằng trực giác là thứ xuất hiện sau khi bạn đã thua lỗ đủ nhiều. Nghe có vẻ đơn giản nhưng thực tế lại rất đúng. Khi bạn giao dịch đủ lâu, trải qua đủ loại thị trường, bạn bắt đầu hình thành một loại trí nhớ cơ thể. Giống như một võ sư lâu năm không cần suy nghĩ về chiêu thức mà chỉ cảm nhận được đòn tới từ đâu. Trực giác trong trading cũng vậy. Nó là sự hiểu biết tích lũy vượt khỏi ngôn từ và công thức. Bạn không cần phải nhớ từng lần giá phản ứng với vùng kháng cự. Cơ thể bạn nhớ, tâm trí bạn nhớ. Và rồi một ngày, khi thị trường rung lên một nhịp quen thuộc, bạn biết. 2. Khoa học nói gì về trực giác? Các nghiên cứu về thần kinh học đã chỉ ra rằng trực giác là một quá trình nhận thức có thật, nơi não bộ xử lý thông tin ở tầng vô thức nhanh hơn nhiều so với ý thức. Một nghiên cứu nổi bật tại Đại học Iowa, Bechara Marshall cho thấy con người có thể cảm nhận nguy hiểm qua phản ứng sinh học trước khi ý thức có thể giải thích lý do. Trong giao dịch, điều này có nghĩa là bạn có thể biết thị trường sắp đảo chiều ngay cả khi bạn chưa thể lý giải tại sao. 3. Trực giác không phải là linh cảm bốc đồng. Ranh giới giữa trực giác và cảm xúc bốc đồng rất mong manh nhưng cực kỳ quan trọng. Trực giác, cảm xúc bốc đồng, tĩnh lặng, nhẹ nhàng, hối hả, thôi thúc mạnh, không cần phải đúng, cần chứng minh hành động. Dựa trên trải nghiệm sâu, dựa trên sợ hãi hưng phấn, cảm thấy đúng, gây hối hận sau đó để nhận ra đâu là trực giác, bạn cần có khả năng quan sát nội tâm. Và điều đó chỉ đến khi bạn tập sống chậm lại và lắng nghe. 4. Hành trình đi từ phản ứng đến trực giác. Trực giác không sinh ra từ sự hoảng loạn. Nó được gieo trồng từ những khoảnh khắc bạn chịu đứng yên nhìn vào bên trong mình. Khi mới giao dịch, bạn phản ứng trước mọi cây nến. Mỗi tín hiệu là một mệnh lệnh, mỗi cú rớt giá là một cảnh báo đỏ rực. Nhưng dần dần, qua thời gian và thất bại, bạn bắt đầu bớt vội vàng, bớt cần phải luôn đúng, bớt gồng mình chống lại thị trường. Và rồi, giữa cơn sóng dữ, bạn có thể ngồi yên và nghe một điều gì đó thì thầm trong tâm trí. Đó là lúc bạn bắt đầu chạm vào trực giác. 5. Trực giác là khả năng sống với sự không chắc chắn. Trực giác không giúp bạn chắc chắn điều gì sẽ xảy ra. Nó giúp bạn thoải mái với việc không chắc chắn mà vẫn đưa ra được quyết định. Người mới giao dịch thường muốn mọi thứ rõ ràng, tín hiệu xác nhận, chỉ báo trùng khớp, xu hướng rõ ràng. Còn trader có trực giác, họ học cách chấp nhận sự nhập nhằng của thị trường. Họ không cần mọi thứ phải rõ, họ chỉ cần đủ tĩnh lặng để cảm nhận. 6. Trực giác không loại bỏ phân tích, mà nâng nó lên tầm sâu hơn. Đừng hiểu lầm rằng trực giác là không cần phân tích. Ngược lại, một trực giác mạnh mẽ thường được xây dựng trên nền tảng kiến thức vững chắc, sau đó được buông ra để không dính mắc vào kết quả. Bạn phân tích, nhưng không bị mắc kẹt trong phân tích. Bạn có hệ thống nhưng không bị gò bó bởi hệ thống. Bạn có dữ liệu, nhưng bạn còn có cảm nhận. Trader tỉnh thức là người có thể sống giữa lý trí và trực giác mà không nghiêng hẳn về bên nào. 7. Câu hỏi then chốt. Trực giác của bạn đến từ đâu? Trực giác không phải là thứ ai cũng có, mà là thứ ai cũng có thể rèn luyện. Nhưng trước khi bạn tin vào trực giác, hãy hỏi, trực giác này đến từ sự tĩnh lặng hay từ nỗi sợ thua lỗ? Nó đến từ một tâm trí đã tôi luyện hay từ cái tôi đang hoảng loạn? Chỉ khi bạn trung thực với chính mình, bạn mới bắt đầu biết đâu là tiếng nói thật và đâu là tiếng vọng từ bản ngã. 8. Những cách đơn giản để nuôi dưỡng trực giác mỗi ngày. Bắt đầu ngày giao dịch bằng vài phút tĩnh lặng. Ngồi yên, không biểu đồ, không kế hoạch, chỉ là hiện diện. Thường xuyên tự hỏi, tôi đang phản ứng hay đang quan sát? Câu hỏi này sẽ đưa bạn từ vùng vô thức trở lại vùng sáng suốt. Ghi lại những lần bạn cảm thấy mà không giải thích được và theo dõi xem điều đó có đúng không. Đây là cách rèn trực giác qua quan sát chính mình. Khi cái tôi lên tiếng giả danh trực giác. 1. Có bao giờ bạn ngỡ rằng mình đang nghe theo trực giác, nhưng rồi kết quả lại khiến bạn thất vọng sâu sắc? Bạn nghĩ, tôi cảm nhận được xu hướng này mà, nhưng hóa ra đó chỉ là một quyết định xuất phát từ nỗi sợ bị bỏ lỡ
hay sự phấn khích vì một chuỗi lệnh thắng. Trong thế giới trading, cái tôi có thể rất tinh vi. Nó không hét to, nó không ồn ào, nó giả vờ là trực giác và khiến bạn tin rằng bạn đang làm đúng. 2. Cái tôi là gì trong hành vi giao dịch? Cái tôi không chỉ là sự kiêu ngạo. Trong giao dịch, cái tôi là nhu cầu phải đúng, nỗi sợ mất mặt khi thua, cảm giác muốn kiểm soát thị trường, cơn nghiện cảm giác chiến thắng, và đáng sợ nhất là cái tôi rất biết ngụy trang. Nó có thể mặc áo của sự trực giác, khiến bạn nghĩ rằng mình đang nghe theo cảm nhận bên trong khi thực ra bạn đang hành động vì muốn chứng minh điều gì đó. 3. Làm sao phân biệt giữa trực giác và cái tôi cải trang? Trực giác thực sự, cái tôi cải trang. Nhẹ nhàng, không cưỡng ép. Thúc ép, thôi thúc mãnh liệt. Không cần phải đúng, rất cần được đúng. Xuất hiện trong sự tĩnh lặng. Xuất hiện trong cảm xúc mạnh, không sợ sai, sợ bị tổn thương khi sai. Một cách đơn giản để kiểm tra. Nếu bạn thấy mình cần phải vào lệnh ngay, không thể chờ đợi, hoặc bị kích thích mạnh, khả năng cao đó là cái tôi, không phải trực giác. 4. Cái tôi có thể giả vờ là cảm nhận. Hãy quan sát chính mình. Khi bạn nhìn thấy mô hình đẹp, bạn thực sự cảm nhận, hay bạn đang muốn chứng minh chiến lược của mình đúng? Khi bạn vào lệnh sau một chuỗi thắng, bạn đang tin vào cảm nhận, hay chỉ đang tự nâng giá trị bản thân? Khi bạn sợ bỏ lỡ con sóng lớn, có phải trực giác đang thúc bạn vào lệnh, hay chỉ là nỗi sợ bị bỏ lại phía sau? Trực giác không đi kèm với sự thiếu kiên nhẫn. Trực giác không thúc ép bạn phải làm gì đó ngay bây giờ. 5. Sự yên lặng là nơi phân biệt rõ nhất. Một trader tỉnh thức là người có khả năng lùi lại một bước trước khi hành động. Trước mỗi quyết định, hãy thử: 1. Dừng lại 5 giây. 2. Thở chậm. 3. Tự hỏi đây là sự tĩnh lặng hay phản ứng. Trong 5 giây đó, bạn có thể phát hiện ra một điều rất sâu sắc. Tiếng nói bên trong bạn là trực giác đang thì thầm, hay là cái tôi đang gào thét? 6. Cái tôi luôn cần kết quả. Trực giác chỉ cần sự rõ ràng. Một dấu hiệu nữa, khi bạn tìm mọi lý do để xác nhận quyết định mình vừa đưa ra, bạn đang ở trong cái tôi. Khi bạn cần người khác đồng ý với bạn để cảm thấy yên tâm, bạn đang ở trong cái tôi. Khi bạn thấy thoải mái dù lệnh thắng hay thua, vì bạn biết mình đã làm đúng theo cảm nhận sâu nhất, đó là lúc trực giác đang dẫn đường. Trực giác không quan tâm đến thắng hay thua, mà chỉ quan tâm đến sự thật. 7. Câu chuyện thực tế. Cái tôi trong vỏ bọc cảm nhận thị trường. Tôi từng trải qua một chuỗi 4 lệnh thắng. Lệnh thứ 5 đến, tôi nói với bản thân, tôi có linh cảm mạnh mẽ về cây nến này. Tôi cảm thấy thị trường sẽ bật lên. Tôi vào lệnh lớn hơn bình thường. Không phân tích, không kiểm tra rủi ro. Lệnh đó lỗ gấp 3 lần tổng lợi nhuận trước đó. Sau này khi nhìn lại, tôi nhận ra đó không phải là trực giác. Đó là cái tôi đang muốn giữ cho hình ảnh đang thắng của tôi được tiếp tục. 8. Cái tôi ghét chờ đợi, trực giác thì không. Cái tôi muốn vào lệnh để cảm thấy mình đang làm gì đó. Trực giác có thể ngồi yên hàng giờ và vẫn sáng suốt. Nếu bạn thấy khó chịu khi không vào lệnh, đó là lúc cái tôi đang cầm lái. Nếu bạn thấy bình thản, quan sát và không bị cuốn vào thị trường, có thể bạn đang ở trong trạng thái mà trực giác có thể nảy nở. 9. Thực hành. Phát hiện cái tôi trước khi nó hành động. Bài tập 1. Ghi nhật ký tiếng nói nội tâm. Trước mỗi lệnh, viết một dòng ngắn. Tôi đang cảm thấy điều gì? Tôi đang bị thúc đẩy bởi điều gì? Bài tập 2. Trì hoãn lệnh 5 phút. Mỗi khi muốn vào lệnh gấp, hãy đặt đồng hồ đếm ngược 5 phút. Trong thời gian đó, chỉ thở và quan sát. Bạn sẽ bất ngờ khi nhận ra cảm xúc thôi thúc ấy không còn và quyết định trở nên sáng suốt hơn. Rèn luyện trực giác như một kỹ năng trading đích thực. 1. Bạn có thể học phân tích kỹ thuật. Bạn có thể thuộc lòng các mô hình giá. Bạn có thể thành thạo quản lý vốn, kiểm soát rủi ro. Nhưng nếu thiếu một thứ, bạn vẫn sẽ luôn cảm thấy bất an trong từng quyết định. Đó là trực giác. Không phải kiểu cảm giác mơ hồ, mà là một kỹ năng có thể rèn luyện được. Một khả năng có thể được nuôi dưỡng qua quan sát, thiền định và sự tỉnh thức. Trong phần này, bạn sẽ thấy trực giác không phải là món quà bẩm sinh, mà là hoa trái của người biết lắng nghe.
2. Trực giác là gì nếu không phải là một cơ bắp tinh thần? Hãy tưởng tượng trực giác như một nhóm cơ tinh vi. Nếu bạn không bao giờ sử dụng, nó sẽ yếu dần. Nếu bạn ép buộc quá mức, nó sẽ bị chai lì. Nếu bạn rèn luyện đúng cách, đều đặn, nó sẽ trở thành nội lực vô hình trong mỗi lần vào lệnh. Và cũng như mọi cơ bắp khác, nó cần kỷ luật, sự kiên nhẫn, không kỳ vọng kết quả tức thì. 3. Những phương pháp thực tiễn để rèn luyện trực giác trong trading. 1. Thiền định trước khi mở biểu đồ. Dành 5-10 phút mỗi sáng giao dịch để ngồi yên, nhắm mắt, quan sát hơi thở và dòng suy nghĩ đến đi. Việc này giúp bạn làm sạch tâm trí trước khi tiếp xúc thị trường, nhận diện cảm xúc cá nhân nếu có trước khi chúng ảnh hưởng đến lệnh. Trực giác không thể trỗi dậy trong một tâm trí đầy ồn ào. 2. Viết nhật ký cảm nhận thầm lặng. Ngoài việc ghi lại điểm vào ra, hãy thêm một mục: tôi đang cảm nhận điều gì trong khoảnh khắc này. Sau vài tuần, bạn sẽ phát hiện ra những mẫu trực giác của riêng mình. Có thể bạn thường đúng khi thấy thị trường trống rỗng, hoặc thường sai khi cảm thấy hưng phấn. Chính quá trình viết này sẽ giúp bạn kết nối lại với giọng nói bên trong một cách rõ ràng và khách quan. 3. Tránh giao dịch khi tâm trí bị kích thích. Khi bạn cãi nhau với ai đó, đang vui quá mức, mới thắng thua lớn, mệt mỏi hoặc thiếu ngủ, trực giác sẽ biến mất. Lúc này, bạn dễ rơi vào ảo tưởng cảm nhận thay vì trực giác chân thực. Hãy học cách tạm dừng như một hành động của sự tỉnh thức. Không giao dịch khi nội tâm đang hỗn loạn, đó cũng là một lệnh giao dịch. 4. Thực hành giao dịch im lặng. Đôi lúc, bạn hãy mở biểu đồ mà không phân tích, không vẽ vời, không tìm tín hiệu. Chỉ ngồi đó và cảm nhận chuyển động của thị trường. Việc này giống như một thiền sinh nhìn dòng nước chảy, không cố hiểu, chỉ hiện diện. Từ đó, bạn sẽ dần nhận ra thị trường không cần bạn điều khiển, nó chỉ cần bạn quan sát sâu hơn. 4. Trực giác mạnh lên khi bạn bớt gắn bó với cần phải đúng. Muốn rèn trực giác, bạn phải học buông bỏ nhu cầu phải đúng. Vì khi bạn bị ám ảnh với chính xác, bạn sẽ tự bóp nghẹt khả năng cảm nhận. Sự sợ sai khiến bạn đóng cửa với những tín hiệu vi tế. Chính sự cởi mở với kết quả mới giúp trực giác dẫn đường không thành kiến. 5. Trực giác không thay thế hệ thống mà bổ sung cho nó. Một hệ thống giao dịch tốt vẫn là nền tảng. Trực giác không thay thế chiến lược mà chọn đúng thời điểm để dùng chiến lược, giúp bạn tránh giao dịch khi hệ thống vẫn cho tín hiệu nhưng thị trường có điều gì đó lạ lạ. Nhận ra khi nào nên không làm gì, điều mà hệ thống không thể dạy. Một trader giỏi là người biết khi nào nên tin vào bản đồ và khi nào nên dừng lại để nhìn bầu trời. 6. Ví dụ thực tế. Khi trực giác cứu một tài khoản, một đứa em tôi từng hướng dẫn có hệ thống breakout rất ổn định. Một hôm, hệ thống báo lệnh rõ ràng, mô hình hoàn hảo, nhưng cô ấy kể rằng em không biết tại sao, nhưng em cảm thấy thị trường không trung thực hôm nay. Có điều gì đó sai sai. Cô không vào lệnh. Vài phút sau, giá phá vùng kháng cự rồi sụp đổ như đá. Đó không phải là trúng số. Đó là trực giác của một tâm trí đã được rèn luyện qua sự tỉnh thức và quan sát. 7. Mỗi ngày đều là một lần rèn nội lực. Trực giác không phát triển trong một đêm. Nó là kết quả của những lần thất bại và biết rút kinh nghiệm. Những sáng tĩnh lặng chỉ để nhìn biểu đồ mà không làm gì. Những lần lắng nghe cảm giác khó lý giải trong lòng và chấp nhận nó dù chẳng ai đồng ý với bạn. Không ai có thể truyền trực giác cho bạn, nhưng bạn có thể gieo mầm nó mỗi ngày với sự chân thật. Trở thành nhà giao dịch sống với trực giác tỉnh thức. 1. Không phải ai cũng có trực giác mạnh. Và cũng không phải vì họ thiếu khả năng, mà vì họ không đủ lặng để nghe. Trong thế giới trading ồn ào, nơi mọi người đổ xô đi tìm phương pháp thắng nhanh, chỉ có một số ít chọn cách quay vào bên trong để nghe tiếng thì thầm của chính mình. Những người đó không giao dịch theo cảm xúc, cũng không giao dịch theo công thức. Họ giao dịch bằng sự hiện diện sâu sắc, nơi trực giác không phải là phép màu, mà là kết tinh của sự tỉnh thức. 2. Khi nào nên tin trực giác? Không phải lúc nào trực giác cũng đúng, nhưng khi bạn đã luyện nó qua sự quan sát và tự nhận diện, nó có thể là kim chỉ nam trong những khoảnh khắc thị trường mơ hồ nhất.
Hãy tin trực giác khi tâm trí bạn đang yên tĩnh, không bị thúc ép. Bạn không dính mắc vào kết quả, thắng hay thua. Cảm nhận đến như một làn sóng nhẹ, không có sự thôi thúc mạnh. Bạn đã từng ghi nhận nó chính xác trong các tình huống tương tự. Trực giác thực sự không đẩy bạn vào lệnh. Nó chỉ mời gọi bạn lắng nghe. 3. Khi nào cần hoài nghi trực giác? Có một ranh giới rất mỏng giữa trực giác thật và mong muốn được tin rằng mình có trực giác. Hoài nghi là bước cần thiết. Không phải để từ chối trực giác, mà để giữ mình tỉnh táo. Hãy đặt câu hỏi, liệu cảm giác này có đến từ nỗi sợ, sự phấn khích hay cái tôi? Nếu tôi không vào lệnh này, tôi có bình thản được không? Tôi đang thật sự nghe chính mình hay nghe tiếng vọng từ quá khứ? Nếu không thể trả lời trung thực, tốt nhất là chờ. 4. Trực giác là hoa trái của người quan sát sâu. Trực giác không phải là thứ bạn tạo ra. Nó là thứ xuất hiện khi bạn đủ tĩnh lặng. Nó đến khi bạn không còn cưỡng cầu kết quả, không còn xem trading như một cuộc chiến phải thắng, không còn đánh mất mình trong từng cây nến, từng con số. Trực giác là phần thưởng cho những ai sống sâu với chính mình, ngay cả giữa sóng gió thị trường. 5. Trở thành nhà giao dịch có trực giác không phải là cao siêu, mà là trở thành một con người hiện diện. Một người không đánh đổi sự bình an để lấy vài lệnh thắng, không vì vài lần sai mà đánh mất sự kết nối với nội tâm. Không cần mọi thứ phải rõ ràng mới dám hành động. Biết rằng đôi khi lệnh tốt nhất là không làm gì. 6. Trực giác không tách rời cuộc sống. Nếu bạn sống một cuộc đời đầy vội vã, ồn ào, không bao giờ nhìn lại chính mình, thì khi vào lệnh, bạn cũng sẽ chỉ nghe thấy tiếng ồn, không phải trực giác. Trực giác trong trading không thể tách rời, trực giác trong đời sống. Người biết quan sát tâm trí mình khi căng thẳng cũng là người có thể đứng vững khi thị trường biến động. Người có khả năng nói không với ham muốn vô nghĩa ngoài đời cũng sẽ biết không vào lệnh khi cảm nhận không rõ. Trực giác không sinh ra trong biểu đồ. Nó sinh ra từ cách bạn sống mỗi ngày. 7. Lời nhắn cuối cùng, trở về với chính mình. Bạn đã nghe đến đây, nghĩa là bạn không còn là người đi tìm chiến lược mới, mà là người đang tìm cách sống đúng với bản thân trong từng quyết định giao dịch. Và đó là điều quý giá nhất. Trực giác không phải là tiếng nói từ đâu đó xa xôi, nó là giọng nói nguyên sơ trong bạn, đã luôn ở đó, chỉ chờ bạn đủ lặng để nghe. Trực giác không phải là thứ bạn phải đi tìm. Nó luôn ở đó, lặng lẽ, tinh tế và sâu sắc. Nhưng để nghe được nó, bạn phải im lặng đủ lâu, thành thật đủ nhiều và buông bỏ đủ sâu những gì không phải là mình. Trong thị trường nơi mọi thứ đều thay đổi từng giây, thứ duy nhất bạn thật sự có thể dựa vào là sự hiện diện sâu sắc với chính mình. Nếu video này chạm đến một phần nào đó bên trong bạn, đừng chỉ dừng lại ở việc xem. Hãy để lại một bình luận. Lần gần nhất bạn nghe thấy trực giác thật sự trong trading là khi nào? Có thể chính câu chuyện của bạn sẽ đánh thức trực giác của người khác. Đừng quên đăng ký kênh Ngẫm Trading, nơi mỗi video là một hành trình quay trở về với bản thể người giao dịch, tỉnh thức và sâu sắc. Hẹn gặp bạn trong những video tiếp theo. Chúc bạn giao dịch với trực giác, sống với sự an nhiên và tỉnh thức.